bây giờ mới để ý tóc em đẹp đấy. Ai vẹn cho đấy? Em á. Tự mình vẹn được à? Giỏi đấy. Đây xem. Bụi đầy đầu rồi. Nhuộm tóc trước Tết à? Lên chân rồi. Hả? Lên chân rồi. Tóc ngày xưa dài đẹp như thế, giờ cắt ngắn đi. Thế này là còn mọi người còn bảo dài ấy. Dài cái gì? Nhưng mà em thấy này vừa thôi. Sao để đuôi nó bằng này? Bằng rồi nhưng mà cắt nó chưa là bằng. Nhấp nhau đúng không? Thành để cho nó đuổi xuống ấy, cho nó đẹp hơn. Không. Tóc đen mới đẹp. Nhuộm nhiều hỏng cái tóc ấy, sơ. Sao rồi? Khỉa rồi.